behind every mask is another mask. Đằng sau mỗi chiếc mặt nạ sẽ luôn là sự xuất hiện của một lớp mặt nạ khác. Có thể nói, với Jin, chưa bao giờ người ta được tận mắt trông thấy hình dạng thật sau lớp mặt nạ mà gã nghệ sĩ tử thần mang theo. Cái đẹp của nghệ thuật được sinh sôi trong tàn sát. Cái nghệ thuật khiến mọi ngôn từ đều phải câm nín. They will dance, they will sing, they will die. Người xưa có câu, nếu không có hoa, nguyệt, mỹ nhân thì đừng sinh ở thế giới này. Còn với nghệ sĩ tử thần, nếu không có sân khấu hay các vở kịch, khoảnh khắc cái chết diễn ra sẽ trở nên vô nghĩa và nhàm chán đến lạ thường. Có thể nói cái vở kịch hoàn hảo mà nghệ sĩ tử thần biên kịch nên mang nét đẹp của tuyệt vọng, vì chúng rồi sẽ nhảy múa, chúng rồi sẽ hát ca, nhưng sau cùng, chúng rồi sẽ chết. Để rồi sau cái chết đó, người ta trông thấy một bông hoa nở rộ trong ánh bình minh. Cái đẹp của nghệ thuật được sinh sôi trong tàn sát. Cái nghệ thuật khiến mọi ngôn từ đều phải câm nín. In carnage, I bloom like a flower in the dawn.